Tình bạn 3 năm là tình bạn bạc. Tình bạn từ 5 năm là tình bạn vàng. Tình bạn từ 7 năm là tình bạn mãi mãi. Thà ít bạn mà chắc, còn hơn nhiều bạn mà lúc cần chẳng thấy đâu. Bạn bè là con đường, chọn đúng bạn sẽ đến đích, chọn sai cả đời sẽ đi lạc. Đã là bạn thì suốt đời là bạn, đừng như sông lúc cạn lúc đầy. Dù sau này có thế nào thì chúng ta vẫn sẽ là bạn, vẫn sẽ là anh em. Giàu thì mình chơi theo kiểu giàu, còn nghèo thì mình chơi theo kiểu nghèo. Đừng quên nhau là được. Gọt xoài phải lựa xoài thăm, chọn bạn đừng để bạn đâm lại mình. Tôi không sợ ai đó đâm lén phía sau, tôi chỉ sợ khi quay lại nhìn người đâm mình, thì đó chính là một người bạn mà tôi dành cả trái tim chân thành để đối đãi. Bất kỳ ai cũng có thể xuất hiện khi bạn vui vẻ, nhưng người ở cạnh khi bạn gặp khó khăn mới là người bạn thực sự. Bạn thân ít có khi giận nhau, một khi đã giận nhau thì rất khó thể làm lành. Một thời gian sau đó có đứa giả nai bắt chuyện trước, đứa còn lại trả lời như chưa từng có chuyện gì xảy ra. Tình